Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại kênh Thanh Cooking, món chay ngon dễ làm nha. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn đây là cái món thịt kho tiêu nè ha. Các bạn thấy những cái miếng thịt ha, và rất là đẹp luôn nè các bạn. Mình kho thì nó hơi sẽ khô mà nó hơi sình sệt ha. Cái miếng thịt đó thì nó thấm gia vị, vừa ăn rất là ngon luôn các bạn nè. Để mình quay một vòng cho các bạn xem nó như thế nào nha. Các bạn thấy hấp dẫn không? Cái này các bạn có thể ăn với cơm trắng ha, rất là ngon luôn các bạn, rất là bắt luôn. Bây giờ các bạn muốn biết mình làm những cái miếng thịt này ra sao ha, kho tiêu nó như thế nào, thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Mời các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn không? Các bạn, đây là những cái nguyên liệu để chúng ta làm cái món thịt nạc chay ha, để chúng ta kho tiêu nè. Trước tiên thì mình sẽ có đây là 2 cái miếng tàu hũ ki ha, 2 cái miếng sườn non á các bạn. 2 miếng sườn non thì mình đã ngâm mềm rồi đó, thì mình đã ngâm 2 tiếng nó đã mềm rồi đó các bạn. Với lại 1 miếng tàu hũ trắng ha, 150g tàu hũ ki tươi nè. Các bạn có thể dùng cọng hoặc là lá ha. Kế tiếp nữa thì sẽ có đây là 1 muỗng canh dùng bột mì ha, 1 muỗng cà phê tiêu nè, nửa muỗng cà phê muối thì 1 muỗng cà phê hạt nêm chai các bạn, với lại nửa muỗng cà phê bột ngọt, thì nữa là sẽ là 1 muỗng cà phê đường, với lại 2 muỗng canh sữa đặc nha các bạn. Thì bây giờ chúng ta sẽ vào bếp thôi các bạn. Trước tiên thì chúng ta sẽ bắt lên một cái nồi nước để chúng ta luộc cái phần tàu hũ ki tươi của mình nha các bạn. Đó, các bạn bắt lên một cái nồi nước thì các bạn để vô đây một xíu muối, khoảng nửa muỗng cà phê muối là được. Thì chúng ta để muối vô thì chúng ta sẽ để cái phần tàu hũ ki tươi vô luôn các bạn. Các bạn luộc trong vòng 10 phút ha. Luộc trong vòng 10 phút thì nó sẽ nó sẽ nở cái phần tàu hũ này ra, nó rã ra các bạn. Các bạn để trong vòng 10 phút cho mình. Thì kế tiếp thì lúc mà mình đợi cái phần tàu hũ ki tươi nó nhừ ra thì chúng ta sẽ xé cái phần sườn non này ra nha các bạn. Các bạn xé cho nó tơi và nó nhuyễn ra ha, càng nhuyễn càng tốt. Các bạn có thể để nguyên miếng như vậy hoặc là các bạn có thể cắt nhỏ ra để các bạn xé nó ra. Bạn xé nó ra nhuyễn nhuyễn như thế đó các bạn, càng nhuyễn càng ngon nha các bạn. Đó, thì chúng ta sẽ làm như thế ha. Thì bây giờ trong thời gian mà mình xé sườn non á, thì cái phần tàu hũ ki của mình nó đã nhừ rồi nè các bạn. Đó, các bạn thấy không? Nó đã rã ra rồi. Thì chúng ta sẽ đem đi chắc nó ra nha các bạn, để cho nó khô nước ha. Các bạn sẽ chắc nó ra một cái gỗ để cho nó gõ nước các bạn, để cho nó gõ thiệt là ráo nước luôn. Bây giờ thôi mình sẽ đi chắc nó ra thôi các bạn. Rồi, trong thì lúc đó thì mình giờ sườn non thì mình cũng đã xé rồi nè các bạn, mình đã cắt nhuyễn nó ra như thế này luôn. Thì kế tiếp thì chúng ta sẽ làm cái phần tàu hũ này ra ha. Thì các bạn nghiền cái phần tàu hũ ra cho nó thiệt là mịn đó các bạn, hoặc là các bạn sẽ xé cho nó tơi tơi ra đi, rồi mình để vô trong cái nghiền nó nhuyễn nhuyễn như thế đó các bạn. Các bạn để vô trong cái phần sườn non của mình hồi nãy ha, thì chúng ta sẽ để vô để chúng ta quết nó ra luôn các bạn, trộn nó đi các bạn, rồi chúng mình sẽ quết nó ra luôn. Đó, các bạn dùng một cái chày tiêu á ha, các bạn quết nó ra, quết mịn nó ra luôn nha các bạn, quết cho nó hòa quyện hai cái này vô lên luôn. Các bạn quết cho mình khoảng 10 phút nha, cho nó dẻo lại các bạn. Rồi bây giờ thì mình đã quết cho nó mịn rồi nè các bạn. Thì lúc đó thì mình sẽ
trộn cái phần tàu hũ vô luôn ha, cái phần tàu hũ ki á các bạn. Tàu hũ ki nữa hồi nãy mình đã luộc ha, bây giờ mình đã cho nó ra cái gỗ, nó đã ráo nước rồi nè các bạn. Giờ mình sẽ cho nó vô đây luôn, rồi chúng ta sẽ quết tiếp tục nha các bạn, cho nó quyện hai cái phần này lại với nhau luôn. Các bạn quết thêm 10 phút nữa cho mình ha. Cho nó mịn luôn các bạn, cho nó dẻo lại á các bạn. Lát nữa chúng ta làm những cái miếng thịt nạc chai á, nó sẽ mềm và dẻo ha, nó sẽ không có bị cứng các bạn. Rồi bây giờ thì mình đã quết nó xong rồi nè các bạn. Mình đã quết nó xong thì chúng ta sẽ bắt đầu chúng ta sẽ nêm gia vị vô đây nha. Bây giờ trước tiên thì chúng ta sẽ cho 1 muỗng cà phê hạt nêm ha, hạt nêm chai nha các bạn. Mình sẽ sử dụng 1/3 muỗng cà phê bột ngọt thôi các bạn. Nhiều bột ngọt quá thì ăn cũng sẽ không tốt cho sức khỏe ha. Thì chúng ta sẽ cho 1 muỗng cà phê tiêu nè, nửa muỗng cà phê muối. Các bạn sử dụng nửa muỗng cà phê muối thôi nha, sử dụng nhiều quá thì nó sẽ bị hơi mặn đó các bạn. 1 muỗng cà phê đường nha các bạn. Các bạn sử dụng đường ít thôi, để nhiều quá thì lát nữa mình chiên cái phần thịt đó nó bị khét ha. Mình sử dụng 1 muỗng canh ha, 1 muỗng canh bột mì đó các bạn. Bột mì để 1 muỗng canh dung nha các bạn, để mình trộn vô để tạo cái độ sánh sệt của nó lại ha. Với lại mình sẽ sử dụng 2 muỗng canh sữa đặc. Các bạn mà không có sử dụng sữa đặc thì các bạn có thể sử dụng nước cốt dừa ha. Thì mình sử dụng đây là 2 muỗng sữa đặc, thì tất nhiên thì chúng ta sẽ sử dụng tương đương thể là 3 muỗng nước cốt dừa nha các bạn. Nước cốt dừa các bạn lấy cái cốt thôi, để nhiều quá cho nó béo và nó thơm cái miếng thịt của mình hơn ha. Thì tiếp theo thì chúng ta sẽ trộn lại những cái gia vị này, nó đã vừa rồi thì chúng ta sẽ trộn cho nó mịn lại nha các bạn, cho nó hòa quyện lại hết với nhau cho nó dẻo hơn. Các bạn trộn như thế cho đến khi nào mà nó những cái gia vị của nó các bạn quyện vào nhau hết ha. Rồi bây giờ thì mình đã trộn xong rồi nè các bạn, mình đã trộn xong rồi ha, để mình nêm lại coi nó có vừa ăn hay chưa nha. Tại vì những cái phần này thì mình cũng đã nấu chín, mình có thể ăn được rồi đó các bạn. Đó, mình nêm lại coi nó vừa ăn hay chưa ha. Giờ thì khẩu vị của mình thì nó đã như thế này, nó đã vừa, còn khẩu vị gia đình các bạn như thế nào á thì các bạn có thể gia giảm gia vị theo tùy ý của mỗi gia đình nha. Nó giờ như thế này thì đã được rồi nè. Rồi chúng ta bắt đầu đem đi chiên những cái miếng thịt đang nha các bạn. Chúng ta đem đi ha, để tạo ra những cái miếng thịt để cho chúng ta chiên nha. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ bắt một cái chảo lên ha, để cho cái chảo lên trên bếp, thì để cho cái chảo của mình nó nóng thì chúng ta sẽ cho dầu vô ha. Thì các bạn cho dầu hơi nhiều một xíu ha các bạn, để chúng ta chiên cái phần thịt đó nó sẽ dễ hơn nha. Để cho dầu mình cái chảo mình nó nóng thì mình để vô. Bây giờ dầu của mình nó đã nóng rồi nè các bạn thấy không, nó đã bắn tim lên rồi đó. Thì cái chảo dầu mình nó nóng rồi nè các bạn để vô các bạn chiên ha, chiên cho nó từ từ đó các bạn. Dầu mình nó đã thiệt nóng rồi thì các bạn để lửa vô cho nó thiệt là nhỏ nha, nhỏ nhất có thể luôn các bạn. Rồi giờ chúng ta sẽ để vô trong này, chúng ta chiên nha, chiên từ miếng nhỏ thôi các bạn nha. Nè, các bạn chiên những miếng nhỏ như thế này nè. Các bạn để chiên cho nó vừa vàng như thế này là được rồi nè các bạn. Đó, thì các bạn cho ra một cái miếng dĩa ha, để có miếng giấy thấm dầu là được, nó hút bớt dầu đi các bạn. Các bạn chiên như vậy thì cho đến hết cái phần thịt của mình ha. Cái chảo thịt thì thịt thì mình đã chiên xong hết rồi nè các bạn ha. Các bạn chiên rồi các bạn mới kho nha. Rồi giờ chúng ta sẽ đem đi kho thôi các bạn.
Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ bắt một cái nồi lên ha, một cái chảo đất lên chúng ta kho các bạn. Bạn bắt cái chảo đất thì mình kho tiêu nó sẽ ngon hơn nha. Giờ mình sẽ cho vào đây một ít dầu ha, khi mà với lại một xíu đường các bạn, để chúng ta thắng caramel ha. Ít thôi các bạn, khoảng chừng một muỗng cà phê dung là được. Cái chảo đất này thì nó rất là nóng, khi mà nó đã tan đường thì chúng ta sẽ tắt bếp nha các bạn, để khi đó thì cái phần đường của mình sẽ dễ bị khét nha. Giờ chảo nó nóng, quá nóng thì mình sẽ tắt bếp nè. Giờ đường nó chảy ra hết rồi nè các bạn. Tạo cho một cái màu hơi cánh gián một xíu là được rồi đó các bạn. Giờ chúng ta kho thì chúng ta sẽ cho vào đây một ít tương cà ha các bạn. Một muỗng cà phê đường ha, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt. Tiếp theo thì mình sẽ cho nước mắm chai nha các bạn. Rồi, mình cho 2 muỗng canh nước mắm chai các bạn. Rồi mình sẽ cho vào đây một xíu nước nữa, và một ít nước lọc nữa nha các bạn. Một muỗng canh nước lọc là được. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt cái bếp lên các bạn. Với lại một ít tương ớt nữa ha. Các bạn để tương cà với tương ớt là chủ yếu để cho cái màu nó đẹp thôi nha các bạn. Đây là mở muỗng canh tương ớt. Các bạn thấy không, mới đây mà đã nó sôi lên rồi đó. Mình sử dụng cái muỗng nhỏ này nè các bạn, mình sử dụng cái muỗng mình ăn sữa chua ha, mình sẽ cho một muỗng tiêu. Rồi bây giờ mình sẽ quậy cái hỗn hợp này lên các bạn. Các bạn quậy cho cái hỗn hợp này nó tan ra ha, và nó sệt trở lại các bạn. Lúc đó mình sẽ cho cái phần thịt mình chiên hồi nãy vô nha, thịt nạc của mình á. Giờ các bạn thấy không, nó đã sánh lại rồi nè, nó đã lên một cái màu đẹp hơn ha. Giờ mình sẽ cho cái phần thịt này vô nè các bạn. Các bạn cho ít thôi nha, cho một ít thôi, không có cho quá nhiều. Mình ăn bao nhiêu thì mình sẽ kho bấy nhiêu. Còn các bạn còn lại á, nó còn nhiều quá ở lại thì các bạn sẽ để vô trong hộp á các bạn. Mình để vô trong ngăn mát tủ lạnh ha, mình ăn dần nha các bạn. Mình nghĩ không bao nhiêu thôi các bạn. Bạn để lửa nhỏ nhất có thể nha. Các bạn thấy hấp dẫn chưa? Rồi như vậy thì chúng ta sẽ xắt lên, để lên đây một ít hành nữa nha các bạn. Một ít hành với lại một ít tiêu nữa. Ăn rất là bắt luôn. Bây giờ mình sẽ nêm lại coi nó như thế nào nha các bạn. Nó vừa ăn hay chưa nha. Cái khẩu vị nó hơi mặn mặn ha. Nó hơi ngọt ngọt các bạn. Nó rất là vừa ăn luôn. Giờ đây là cái bây giờ thì mình đã sắc thêm một ít hành nữa nha các bạn.
để trang trí trên cho nó đẹp mắt hơn ha. Đó, các bạn cắt những cái miếng lá hành này nè thì nó nhỏ nhỏ như thế này nè các bạn. Các bạn thấy hấp dẫn hơn chưa? Rồi thêm một ít tiêu nữa ha. Rắc thêm một ít tiêu nữa này hấp dẫn lắm đó các bạn ơi. Và bây giờ thì cái món thịt nạc kho tiêu của mình thì giờ nó đã hoàn thành rồi nè các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của mình. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo ha.